Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Thông thường chuối chín nhiều quá, mình không biết làm gì. Hôm nay Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn một cách làm bánh chuối nướng rất là ngon. Cô bác, anh chị và các bạn, mình có thể làm nhiều và trữ vào tủ đông. Khi nào muốn ăn, mình đem ra rã đông và hâm nóng lại, ngon giống như mới làm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Chuối này Hana sử dụng chuối sứ giống như của Việt Nam. Cô bác, anh chị và các bạn, mình có thể sử dụng chuối già cũng được. Trước tiên mình sẽ cắt lát 2 quả chuối chín, khoảng 250g. Mình cắt mỏng hoặc dày tùy ý thích. Sau đó cho vào 2 muỗng canh đường cát, 2 muỗng canh rượu rum hoặc là rượu trắng. Trộn đều lên và mình sẽ đậy lại để trong tủ lạnh khoảng 20 phút. Chuối này cô bác, anh chị và các bạn, mình sẽ để trang trí trên mặt bánh hoặc thêm vào trong bánh cho đẹp và ngon hơn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua phần chuẩn bị này. Để giúp bánh lấy ra được một cách dễ dàng thì Hana chống dính cho khuôn bằng bơ hoặc là dầu ăn. Khuôn Hana sử dụng là khuôn đế rời và có lõi chính giữa. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng khuôn nào cũng được, tùy ý nha. Tiếp theo mình sẽ chuẩn bị phần bột bánh. Hana cho vào tô 2 quả chuối chín khoảng 250g. Sau đó mình sẽ tán nhuyễn ra. Sau khi tán nhuyễn chuối, mình sẽ thêm vào 60g đường cát, 120ml sữa không đường, 56ml dầu ăn, 57g bơ đã đun chảy và trộn đều lên. Để giúp bánh được xốp và ngon hơn thì mình sẽ đánh tan một quả trứng gà, cho vào hỗn hợp chuối, khuấy đều cho tới khi hỗn hợp thật là hòa quyện. Trứng này Hana sử dụng size lớn, khoảng 70g. Trong một cái tô khác mình sẽ cho vào 200g bột mì đa dụng, 1 muỗng cà phê bột nổi, 1/4 muỗng cà phê muối nở, 2/3 muỗng cà phê bột quế và mình sẽ rây mịn phần này. Thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, trộn đều lên. Sau đó mình sẽ cho phần hỗn hợp chuối lúc nãy vào, trộn cho phần hỗn hợp này thật là hòa quyện. Hỗn hợp chuối sau khi trộn không lỏng quá, cũng không đặc quá. Sau khi chuẩn bị bột xong thì mình sẽ lấy phần chuối trong tủ lạnh ra và mình sẽ đổ một lớp bột xuống dưới khuôn, sắp một lớp chuối chính giữa, thêm một lớp bột lên trên và trang trí phần chuối còn lại lên mặt.
Khi sắp chuối lên trên mặt bánh, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ nhận nhẹ cho chuối dính vô mặt bột. Mình đừng có nhận mạnh quá, vì nếu nhận mạnh quá thì khi nướng, bột sẽ nở cao hơn chuối và mặt bánh sẽ không được đẹp. Mình sẽ nướng bánh ở nhiệt độ 175 độ C hoặc là 347 độ F khoảng 50 phút. Sau 50 phút, cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ lấy bánh ra và quét lên mặt bánh một lớp nước đường ướp chuối lúc nãy. Và sau đó cho vào lò nướng thêm 5 phút nữa ở nhiệt độ 175 độ C. Sau đó tắt bếp để trong lò cho tới khi nguội hẳn. Mình sẽ lấy bánh ra thì bánh sẽ không bị xẹp. Phần quét nước đường giúp cho mặt bánh được ngon hơn và có màu đẹp hơn sau khi để nguội. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua phần này. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình không có thời gian, mình có thể để bánh trong lò khoảng 1 tiếng cũng được. Và mình để thật nguội rồi mới cắt bánh. Bánh chín có màu vàng sậm, không tanh mùi trứng và rất thơm mùi chuối. Cắt bánh ra, phần bên trong bánh bong xốp mà không bị bết dính. Hana hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana mến chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.